and a book I have so okay, we have just 3 books to refer. The first book is economics, and we have the other 2 books. 2 other books is fundamental of general economics and engineering economics. Okay, 2 books for engineering economics. Now we study the first part. The first part of subject is economics. Có 2 cái nội dung mà cái môn học của chúng ta tiếp cận. Cái nội dung thứ nhất là kinh tế học, economics, và nội dung thứ hai là kinh tế kỹ thuật, engineering economics. Sở dĩ chúng ta phải tiếp cận cái phần kinh tế học trước, bởi vì là khi nghiên cứu cái kinh tế kỹ thuật ấy, thì chúng ta cần có một số vốn nhất định về kinh tế học. Đấy. Nếu chúng ta thiếu cái phần vốn nhất định về kinh tế học ấy, thì chúng ta sẽ khó khăn hơn trong cái việc tiếp cận và hiểu cái phần kinh tế kỹ thuật. Vì vậy cho nên chúng ta nghiên cứu cái phần kinh tế học trước. Phần này chúng ta chỉ nghiên cứu một số những cái nét cơ bản nhất để phục vụ cho phần nghiên cứu của kinh tế kỹ thuật thôi. The first content is introduction to economics. What is economics? We have to understand the definitions of economics. And they said that economics is about deciding. Economics is about deciding. That means that the people have to make decision to solve every problems in their life. Okay, economists do not restrict themselves to considering only decision problems involves money and markets. So that is a big part of economics. Economics is the study of choice under conditions of scarcity. It's very, very important. Economics is the study of choice under conditions of scarcity. Because of scarcity, so the people have to make the alternatives to use the resource. Very, very alternative to use a scarce resource. And we have to select the best alternatives and to make the decision. To use scarce resource. So that is the necessities of economics. So they said that economics is the studies of choice and the conditions of scarcity. So we have to understand more deeply scarcity. What is scarcity and what is a scarce resource? That is very important. Scarcity. What is economics? The answer is economics studies how individuals, firms, government, and other organizations within our society make choice or make decisions, and how this choice determine how the resources of society are allocated. Đây chúng ta thấy là kinh tế học là một cái khoa học rất là cần thiết cho cuộc sống, mà nó tìm hiểu những cái gì, nó nghiên cứu về hành vi của từng cá nhân, từng tổ chức, từng doanh nghiệp,
rồi hành vi của chính phủ và tất cả các cái tổ chức khác trong xã hội. Những hành vi này là nó liên quan đến câu chuyện tức là đưa ra các quyết định về việc là sử dụng nguồn lực và phân bố nguồn lực trong cuộc sống và trong xã hội. Đấy là kinh tế học, nó là như vậy. So we have to we have the question that why do we have to make this decision? Why do we have to make this decision? Because the scarcity. So scarcity definition is very important in the economics. So what is a scarcity and what is a scarce resource? We have to study more detail. Here is there is some examples of some decisions economists have to analyze. First of all, we have to make decisions whether to buy a car this week. Okay, if we want to buy a car this week, so where to buy? Okay, where to buy? Because there are many auto showroom. Okay, so we have to choose which of them. Okay, and another example, whether to have pizza for dinner tonight or something else. Okay, so it's the kinds of question we have to make the decision to have the dinner. And another one, whether to marry your sweethearts. Okay, and how hard to study for this course. Okay, this question we have to make decision to study the course. How hard to study for this course, and whether to go to college, and if so, which one, and whether to buy a lottery ticket in the 100 lottery. Okay, so on. So it's very, very, very problems we have to solve in the life, and so it related to the resource scarce that we have to make decision. Here is some factors in decision making. There are many factors influence on to making decisions. Okay. First, people face trade-off. Chúng ta phải bởi vì có rất nhiều cái phương án lựa chọn để mà sử dụng các nguồn lực khan hiếm của chúng ta, cho nên là chúng ta phải đối diện với cái bài toán là trao đổi và lựa chọn. Opportunity cost, this a very important definition. We have to understand it later. And the three is making decision as a machine. That means is it the way to make the decision to solve problems in the life? Make decision as a machine, tức là sang tiếng Việt thì nó gọi là cái việc ra quyết định dựa trên giá trị biên. Còn opportunity cost là trong tiếng Việt nó là cái chi phí cơ hội. And number 4, the people respond to incentives. Because of benefit, okay? From the benefits themselves, they make the decisions. How individual decision affects others. First, trade exchange can benefit everyone.
And two, markets are often a good way to organize exchange, and three, government can sometimes influence on markets. Ở đây muốn nói đến vấn đề tức là cái quyết định của cá nhân sẽ ảnh hưởng đến các người khác như thế nào. Ở đây thì nó liên quan đến câu chuyện tức là mỗi một cá nhân trong xã hội thì không thể tồn tại một mình được, mà phải có sự trao đổi với mọi người xung quanh. Thế thì vấn đề trao đổi, nhất là thương mại đấy, thì thông qua trao đổi thì con người sẽ thu được cái lợi ích cao hơn. Tất cả mọi người thông qua trao đổi thì sẽ thỏa mãn cái nhu cầu của mình một cách tốt hơn. Thế và để trao đổi được thì phải có cái môi trường, phải có cái cách thức. Thế thì market tức là thị trường, là cái môi trường, là cái cách thức tốt nhất để mà thực hiện cái việc trao đổi giữa con người với nhau. Thế còn chính phủ hay nhà nước ấy, thì đôi khi là có cái tác dụng là can thiệp vào thị trường để làm tốt hơn, làm cho cái thị trường hoạt động tốt hơn để mang lại lợi ích chung cho mọi người, cũng như đảm bảo cái công bằng của xã hội. Thì cái ý ở cái chỗ này người ta muốn nói vấn đề là như thế thôi. Now we study scarcity. Scarcity is a very important definition in economics. What is scarcity? There are many ways to show, to express the scarcity. Scarcity is a situation in which the amount of something available is insufficient to satisfy the desire for it. Okay, scarcity is a situation in which the amount of something available is insufficient to satisfy the desire for it. Okay, the desire is very much, but the something available is very small. Okay, so it has a scarcity, a scarce resource. From the scarcity definition, we have the definitions of a scarce resource. Scarce resource. A scarce resource is one for which the demand at a zero price would exceed the available surplus. Đây là một cách phát biểu mang tính học thuật, nói lên những cái nguồn lực khan hiếm. Scarce resource là nguồn lực khan hiếm. A scarce resource is a one for which the demand at a zero price would exceed the available supplies. Cái khái niệm này nó rất là mang tính học thuật, tức là cái nguồn lực khan hiếm là nguồn lực mà cái nhu cầu của nó, cái nhu cầu đối với nó với cái mức giá là bằng $0 thì cái nhu cầu nó vẫn vượt cái khả năng cung cấp. Đấy, thì cái này nó mang tính học thuật hơi sâu, và nhưng ta hiểu rằng là kể cả khi mà cái hàng hóa đó hoặc là cái nguồn lực đó mà có mức giá bằng 0 thì cầu vẫn vượt cung, và từ đó nó dẫn đến cái sự khan hiếm đối với nguồn lực này. Another definition is scarcity. Scarcity refers to the tension. Scarcity refers to the tension between our limited resource and our limited wants and needs. Đây cũng là một cách khác để phát biểu về cái khan hiếm. Đó là cái sự căng thẳng, hoặc là sự căng thẳng, sự canh giữa các cái nguồn lực có hạn với lại cái sự mong muốn hay cái nhu cầu của chúng ta. Đó, tức là chúng ta thấy rằng là cái gì cũng thế, tức là mong muốn và nhu cầu thì rất là nhiều, rất là lớn, nhưng mà cái nguồn lực, cái khả năng đáp ứng nhu cầu, cái mong muốn đó thì chỉ có hạn thôi, và cái đó chính là cái tạo ra cái sự khan hiếm là như vậy. Now, for individual, what is scarcity resource for an individual, and what is the scarce resource for a society?
an individual face scarcity of time and spending power. It means money. Okay, times and money. Time and money is there is the scarcity, scarce resource for an individual, very, very important. And a society faces a scarcity of its resource. First of all, natural resource, capital, labor force, and technology. That is a scarcity for a society. There are many. We can say that every resource is a scarce. Okay, every resource is scarce. And for people, it's a time and money is a very, very important. The most important scarce resource for individual. First of all, it's a time for an individual. A day only has 24 hours. Okay, we have to work. You have to work. You have to sleep. You have to eat and entertainment. So how to use 24 hours a day for every activities and people. Okay, so it's a scarcity, scarce resource. Now, scarcity and economics. Scarcity and economics. Because all of our resources are limited in comparison to all of our wants and needs, individuals and nations have to make decisions regarding what goods and services they can buy and which one they must forgo. For example, we have to make decision to select on chip when we use the time. If we use the time to study this course, we have to forgone. You have to give up the time can be used to make money. Okay, yes. So because all of our resources are limited in comparison to all of our wants and needs, individual and nations have to make decisions regarding what goods and services they can buy and which one they must forgo. Because of scarcity, people and economies must make decisions over how to allocate their resource. How to allocate their resource. And economic studies why we make this decision. Why we make this decision and how we allocate our resource most efficiently. Okay. Sau đây người ta muốn nói rằng là do cái sự khan hiếm về nguồn lực, tức là cái sự thiếu hụt giữa khả năng đáp ứng với cái nhu cầu mong muốn của chúng ta, cho nên là tất cả mọi cá nhân và mọi quốc gia đều phải đối diện với cái bài toán là ra quyết định về việc sử dụng nguồn lực. Họ cần phải mua những cái hàng hóa hay dịch vụ gì và loại nào, và cần phải từ bỏ cái nào, tức là dùng cái nào và phải từ bỏ cái nào, chọn cơ hội nào và phải từ bỏ cơ hội nào. Ví dụ như là kể cả cá nhân hay là một nền kinh tế thôi, thì những cái quyết định đưa ra cũng đều phải liên quan đến câu chuyện là phân bố các cái nguồn lực khan hiếm. Ví dụ một cá nhân, chúng ta chỉ có thời gian hữu hạn thôi. Thời gian thì không phải là vô hạn, một ngày chỉ có 24 giờ, một tuần chỉ có 7 ngày, một năm có 365 ngày. Chúng ta dùng cái thời gian đó vào việc gì là chúng ta phải có một sự cân nhắc, lựa chọn, nếu không thì rất là lãng phí.
Chúng ta mà dùng thời gian đi học thì rõ ràng chúng ta phải hy sinh cái thời gian đi kiếm tiền, ví dụ như thế. Cho nên là đấy là cái câu chuyện mà do cái nguồn lực khan hiếm nó đòi hỏi chúng ta phải có những quyết định như vậy. Đấy. Và xuất phát từ cái điều đó thì người ta nói rằng kinh tế học là một cái môn khoa học mà nó nghiên cứu về vấn đề là con người đưa ra các cái quyết định về phân bố nguồn lực và làm thế nào để sử dụng cái nguồn lực khan hiếm một cách hiệu quả nhất. Thì đấy là cái lý do mà kinh tế học nó ra đời là như thế. So the allocations of limited resource relate to three important questions of economics: what to produce, how to produce, and for whom to produce. Three important questions of economics: what to produce, how to produce, and for whom to produce. Đấy, các bạn lưu ý đây là 3 câu hỏi quan trọng nhất mà kinh tế học phải trả lời. 3 câu hỏi quan trọng nhất mà kinh tế học phải trả lời, người ta thường gọi là 3 câu hỏi của kinh tế học. Đó là sản xuất cái gì, sản xuất như thế nào, và sản xuất cho ai. Đó. Giải quyết 3 câu hỏi này, đó là nhiệm vụ của kinh tế học mà nó gắn liền với việc phân bố nguồn lực khan hiếm. Chúng ta hãy tưởng tượng là what to produce là sản xuất cái gì, thì nó liên quan đến vấn đề là sử dụng nguồn lực nào, đúng không? Sử dụng nguồn lực nào để sản xuất. Câu hỏi thứ how to produce là sản xuất như thế nào, tức là cái cách thức sản xuất. Nó cũng liên quan đến vấn đề là sử dụng nguồn lực gì và mức độ sử dụng là nhiều hay ít. Đó. Và cuối cùng là for whom to produce, tức là sản xuất cho ai. Đây là cái câu chuyện phân phối. Đó, phân phối. Thì 3 câu hỏi đó, nó là 3 câu hỏi lớn của kinh tế học và nó liên quan đến câu chuyện là phân bố nguồn lực. Đấy là cái ý nghĩa, hay là cái nội dung nhiệm vụ quan trọng nhất mà kinh tế học nó nghiên cứu là như vậy. Now, micro and macroeconomics. The economics include two main parts. The first is microeconomics and the second is macroeconomics. Microeconomics, that means kinh tế học vi mô, kinh tế học vi mô. And macroeconomics, that means kinh tế học vĩ mô, kinh tế học vĩ mô. Microeconomics is a study of the behaviors of individual households, firms, and government, the choice they make, and their interaction in specific markets. Microeconomics is the detailed studies of products, labor, and capital market, focusing on the behaviors of the firms, households, and individuals. Microeconomics shows us how individuals and firms respond to change in the price and why they demand what they do, particular price levels. Như vậy ở đây người ta giải thích là kinh tế học vi mô. Cái này nó cũng tương đối trừu tượng một chút, phân biệt giữa kinh tế học vi mô và kinh tế học vĩ mô. Chúng ta đọc cái kinh tế học và vĩ mô xong tôi sẽ giải thích kỹ hơn. Macroeconomics
Macroeconomics looks at the total outputs of a nation and the way the nation allocates its limited resources of land, labor, and capital in an attempt to maximize production levels and promote trade and growth for future generations. Macroeconomics is the studies of the behavior of the economy as a whole, focusing on the behaviors of aggregate measures such as rates of unemployment, inflation, and economic growth. Ở đây chúng ta phân biệt giữa hai cái nhánh là kinh tế học vi mô và kinh tế học vĩ mô là như thế này. Kinh tế học vi mô tức là vi tức là nhỏ, vi là nhỏ. Vì vậy cho nên là kinh tế học vi mô nó nghiên cứu một cách chi tiết cụ thể về hành vi ứng xử, hành vi ra quyết định của từng cá nhân, từng hộ gia đình, từng cơ quan xí nghiệp hay là từng tổ chức hay là từng cấp chính quyền mà nó liên quan một cách rất chi tiết cụ thể về cái việc lựa chọn hàng hóa, mua sắm, nhu cầu, rồi giao dịch ở những cái thị trường cụ thể, Cho nên người ta nói là kinh tế học vi mô là tập trung vào các hành vi của từng hãng, từng doanh nghiệp, từng hộ gia đình và từng cá nhân. Nó mô tả cái sự phản xạ hay phản ứng của từng cá nhân, của từng hãng khi mà giá cả trên thị trường thay đổi thì cái nhu cầu rồi các cái quyết định về bán hàng sản phẩm nó thay đổi như thế nào. Tức là nghiên cứu nó rất là chi li cụ thể, chi tiết. Từng cái bộ phận, từng tế bào, từng cá nhân, từng hộ gia đình trong nền kinh tế và ở cái thị trường cụ thể nào đó, thì đấy nó là kinh tế học vi mô là như vậy. Cho nên trong kinh tế học vi mô người ta sử dụng rất nhiều các cái hàm toán học nghiên cứu dễ dàng. Thế còn nhánh kinh tế học vĩ mô là vĩ mô tức là lớn, học vĩ là lớn. Thì kinh tế học vĩ mô là nó không đi nghiên cứu hành vi ứng xử cụ thể của từng chủ thể trong nền kinh tế, mà nó đi vào nghiên cứu một cách tổng thể cái nền kinh tế, nghiên cứu tổng thể, tức là cái hành vi của nền kinh tế một cách chung nhất, chứ nó không đi vào chi tiết cụ thể từng chủ thể. Thì đấy là cách nghiên cứu của kinh tế học vĩ mô. Vì vậy cho nên là kinh tế học vĩ mô nó sử dụng các cái số đo tích hợp của nền kinh tế để nó đánh giá cái nền kinh tế đó ở cái trạng thái như thế nào. Ví dụ như là nó sử dụng các cái chỉ tiêu như là GDP để đo cái tăng trưởng kinh tế nói chung, rồi nó sử dụng chỉ tiêu là tỷ lệ lạm phát để đánh giá cái sự biến động của nền kinh tế nói chung. Rồi nó dùng cái chỉ tiêu về tỷ lệ thất nghiệp để đo lường cái sự phát triển của nền kinh tế như thế nào liên quan đến vấn đề giải quyết công việc làm. Thì những cái chỉ tiêu mang tính tổng thể của nền kinh tế như vậy sẽ được sử dụng trong cái việc nghiên cứu kinh tế học vĩ mô. Tại vì tôi đang dạy. Ok.
for the studies of our subject, we only study some microeconomics, some knowledge of microeconomics. We do not study macroeconomics. Now, macroeconomics agents in the economies, according to studies microeconomics, we study the relationship between the buyer and seller, and there are some agents in the economies, such the firms and consumers. Okay, two sides of markets in the microeconomics. That is sellers and consumers. Firm is the sellers. Firm produce and sells goods and service. And firm buys inputs, includes labor, capital, and raw materials. That's the producers. And another side is the consumers. The consumer buy goods and service, and they sell inputs, includes labor, service, and loanable funds. Okay. Here, three basic markets in the economies. There are three basic markets. The first market is product market. Product market, thị trường sản phẩm. Labor market, thị trường lao động. And capital market, thị trường vốn. Đây là ba cái thị trường cơ bản trong một nền kinh tế thị trường, rất quan trọng. Và đây là cái nơi trao đổi, giao dịch giữa hai cái chủ thể rất quan trọng trong nền kinh tế, đó là các cái hãng, các nhà sản xuất, firms, và các hộ gia đình là những cái tiêu dùng, households. Ok. Hãng thì sản xuất sản phẩm và cung cấp sản phẩm ra thị trường, còn các hộ gia đình thì mua sản phẩm tiêu dùng. Hãng thì thuê lao động, các hộ gia đình thì cung cấp nguồn lao động. Hãng thì đi vay vốn và các hộ gia đình thì cung cấp nguồn vốn thông qua tiết kiệm. Cái mối quan hệ giữa các hãng và các hộ gia đình, tức là hai bên của một nền kinh tế thông qua ba cái thị trường cơ bản này. Đấy là cái cấu trúc thị trường. Okay. Now, another content we study is the models and theories. In studying economics, they use very kinds of models and theories. Very kinds of models. Model is used very popular in economics. So what is the model and how to use the model? The model is an abstract representations of realities. An abstract representations of realities. Model đó là một cái thu nhỏ đại diện cho một cái hiện tượng thực tế mà chúng ta cần nghiên cứu. Khi chúng ta muốn nghiên cứu cái hiện tượng thực tế là chúng ta sử dụng mô hình. Model is a hypothesis about the relationships among variables. And everyone is a model. Because a model attracts from reality is a make mistakes. Ở đây tôi muốn nói rằng là
Cái mô hình thì nó là một cái giả thiết để giải thích về cái mối quan hệ giữa các cái biến, và khi sử dụng một cái mô hình thì chúng ta phải sử dụng các cái biến số, các cái biến trong mô hình. Đó. Thế và bởi vì là như chúng ta nói, tức là mô hình nó là cái sự rút gọn, thu nhỏ của thực tiễn, cho nên là cái mô hình có thể sẽ có những cái khiếm khuyết chúng ta cần phải lưu ý. Ví dụ như là cái khiếm khuyết ở đây tức là cái sự giải thích sai các cái biến có thể xảy ra. Cái việc giải thích sai các cái biến trong mô hình có thể xảy ra. Thế rồi cái chức năng được hình thành thì cũng có thể là không chuẩn xác. Ví dụ như là cái mô hình chúng ta muốn giải thích về một cái mối quan hệ giữa nhân tố A với nhân tố B, thế nhưng mà đôi khi có thể là nếu chúng ta nghiên cứu không cẩn thận thì cái kết quả nghiên cứu nó giải thích không đúng và chúng ta không biết. Ví dụ như vậy, chúng ta phải lưu ý. Here's the contents of models. Contents of model. The model have to include assumptions of the model. Assumptions. And there are two kinds of assumptions. So first kind assumption is the simplifying assumptions. Simplify assumptions là cái giả thiết đơn giản hóa thực tế. Cái loại giả thiết này là giả thiết đơn giản hóa thực tế. The assumptions that make the model simpler without affecting any of its important conclusion. Cái giả thiết mà làm đơn giản hóa hơn so với thực tế, nhưng mà cái việc đơn giản hóa hơn này nó cũng không làm ảnh hưởng, làm thay đổi đến cái kết luận quan trọng của cái mối liên hệ mà chúng ta cần phải ra kết luận. Đấy, thì cái đó gọi là cái mô hình, cái giả thiết đơn giản hóa thực tiễn. Ví dụ như là đôi khi chúng ta nghiên cứu về sự mối quan hệ giữa cái nhu cầu và giá cả thị trường, thì chúng ta chúng ta sử dụng giả thiết là cố định cái sở thích, ai cũng có sở thích giống nhau, để ví dụ như thế. Nhưng mà trên thực tế thì không phải như vậy. Nhưng mà khi chúng ta cố định cái sở thích, tức là ai cũng có sở thích giống nhau, mà chúng ta chỉ xem cái thay đổi giữa giá hàng hóa với nhu cầu hàng hóa thôi, thì cái việc cố định cái sở thích nó cũng không làm thay đổi cái bản chất của mối quan hệ giữa cái nhu cầu với lại giá hàng hóa. Thì đấy là cái giả thiết đơn giản hóa thực tiễn. And the second assumption is a critical assumption. Critical assumptions. The assumption that affects the conclusions of the model in an important ways. Đây là cái loại giả thiết cơ bản, giả thiết cốt lõi đấy. Giả thiết cốt lõi này thường là cái giả thiết về cái mối quan hệ giữa các biến mà chúng ta nghiên cứu, sự tác động qua lại với nhau. Nó quyết định cái câu trả lời của cái mô hình. The list of a variable, especially a clear statement of what is to be explained. Okay, a model, there are some kinds of variables. There are some variables in the model. We have two kinds of variables: so dependent variables and independent variables. Dependent variables and independent variables. Trong mô hình có hai cái loại biến là biến số, tức là biến phụ thuộc và biến độc lập. Okay, dependent variables and independent variables. And we have to hypothesize relationships among the variables. Okay. Cái giả thiết về cái mối quan hệ giữa các biến, cái này chúng ta phải có cái giả thiết trong mô hình, để từ đó chúng ta thu thập số liệu và chúng ta minh chứng, ta nghiên cứu về nó. We can use tables of values
graphs or questions, equations, okay? In order to express models, we can use the tables values, and we can use graphs, or we can use equation to express the models. Here, the models. For example, we have a simple models of height of people. Okay? Chiều cao của một con người phụ thuộc vào cái gì? Okay. In this model, we can express the model by use the graphs. In these graphs, in the vertical axis, we express the height per person, and the horizontal axis, we express the age as a person in years. Okay, and here is the curves, or the lines that express the models of height. Depends on the edge, okay? Here. And here we have the equation. The equation express the models of height depends on the years, the age of years, okay? And here is another ways to express the graphs of model better non-linear models of height. Okay. Here, non-linear. And now we can express another way to express the model of height. Here, height is a function. Okay, height is a function. Height is a function of age, genders, parents' height, and nutrition, and so on. Okay, in this model, the relationship between height and very other variables. Okay, and here is a variable. And in this model, height is a dependent variables, and age, gender, parents, height, nutrition, and so on. They are independent variable. Okay, you can see the height depends on the gen. Okay, man and woman is a difference, different heights. So we have the summaries of models. There are three ways to describe the models. The first, we can use graphs, and we can use tables of values, and we can use mathematical functions or equations. Okay, three ways to describe models. And here, there are very important concepts of the model is that dependent and independent variables. In a model, there is a dependent variables and some independent variables. And linear function or nonlinear functions and intercepts and slope, điểm cắt và cái độ dốc của cái đường đồ thị. Đấy là những cái chú ý trong cái sử dụng mô hình. Now, we study an economics model. Here is a very basic economics model.
That is the production possibility curve. Một mô hình hết sức cơ bản trong kinh tế học, đó là cái mô hình nghiên cứu về cái đường giới hạn khả năng sản xuất. Đường giới hạn khả năng sản xuất. Production possibility curve. The production possibility curve. Đường giới hạn khả năng sản xuất. Purpose of the model. This model is to show scarcity constraints. Show scarcity constraints and illustrate economic efficiencies and introduce opportunity cost concepts. When we study models of production possibility curves, we will understand scarcity constraints. What is the scarcity constraints? We will understand economic efficiencies. What is economic efficiency and what is none? And we will understand the opportunity cost concepts. Okay? Chúng ta sẽ hiểu được là cái giới hạn của nguồn lực khan hiếm nó hạn chế cái khả năng sản xuất như thế nào này. Chúng ta sẽ hiểu hiệu quả kinh tế, thế nào là hiệu quả và thế nào là không hiệu quả này. Và đặc biệt là chúng ta hiểu một cách tốt hơn cái khái niệm về cái chi phí cơ hội. Và cái khái niệm này nó được sử dụng rất là phổ biến và rất quan trọng trong các nghiên cứu kinh tế, không riêng về kinh tế học. The variables in the model include the quantities of goods that may be produced. Các biến trong mô hình này đó là cái lượng hàng hóa mà có thể sản xuất ra được, lượng hàng hóa, các loại hàng hóa có thể sản xuất được. Và thường thì người ta đơn giản hóa bằng cách nghiên cứu hai cái loại hàng hóa thôi, còn hai biến. Okay. Givens tức là các cái giả thiết cho trước, như là total amounts of inputs available and technology of productions. Okay. Because we have a limited amounts, we have a limited amounts of inputs, and we have the given technologies of production. If the technology changes, you can say that the product possibilities change. So we have to limit it. We have to fix the technologies of production. Now, production possibilities frontier or curves defined. Ở đây chúng ta thấy có cái PPF. PPF là viết tắt của ba cái từ là Production Possibility Frontier. Cái từ frontier nó thay cho cái từ curve ở phía trước. Cái từ curve là đường, frontier tức là đường phía trước. PPF tức là Production Possibility Frontier. Thì chúng ta cũng có thể dùng nó là Production Possibility Curve. Possibility Curve. Hai cái thuật ngữ này dùng lẫn cho nhau không vấn đề gì cả. The Production Possibility Curve or Production Possibility Frontier shows the maximum amounts of a good you can produce given the amounts of another goods produced and given the total amounts of inputs available.
and given the technology of production. Như vậy thì với người ta cái mô hình đường giới hạn khả năng sản xuất này nó nghiên cứu mối quan hệ giữa hai cái loại hàng hóa, tức là một cái loại hàng hóa này sẽ sản xuất được cái khối lượng tối đa là bao nhiêu nếu như chúng ta cố định cái lượng sản xuất của các loại hàng hóa kia, chúng ta cố định cái nguồn lực đầu vào cho sản xuất và chúng ta cố định cái công nghệ sản xuất. Đấy. Khi mà chúng ta cố định các cái biến động thì cái hàng hóa, cái hàng hóa mà chúng ta đang nghiên cứu sẽ có thể sản xuất ra được với cái mức sản lượng tối đa là bao nhiêu. Đấy là cái mục tiêu nghiên cứu của cái mô hình đường giới hạn khả năng sản xuất là như vậy. Now we study an example of possibility production possibility curve. We use assumptions. There are only two goods. For example, in economy, there are only two goods, pizza and spaghetti. Okay, pizza and spaghetti. Two goods in economy, pizza and spaghetti. And there are limited inputs and given technologies of production. Okay, that means the resource of the resource to produce pizza and spaghetti is fixed, and the technologies of production of pizza and spaghetti fixed. Okay, so we study the trade-offs between pizza and spaghetti. Now we have a definition here. So the PPC cup, the production possibility cup shows the maximum amounts of pizza you can produce given the amounts of spaghetti to be produced. Okay, here. Production possibility cups. In this graphs shows relationship between spaghetti production and pizza production. Okay, the spaghetti production is placed on the vertical axis. Yeah, spaghetti production, and here on the horizontal axis it shows the pizza production. Okay, and the units to measure the spaghetti production and to measure the pizza production. Okay, and here is a production possibility curve here. And we have the question that which points are attainable and which points are unattainable. Now, okay, look at this graphs. If we use own resource, to produce spaghetti, here the maximum amounts of spaghetti we can produce, okay, is 200 units, and 0 units of pizza
can be produced. Okay, 0 unit. But if we use own resource to produce pizza, here we can produce 40 units of pizza and 0 units of spaghetti can be produced. Okay, and here, that is the production possibility curve. Okay, and we move along this curve. That means we produce more. In order to produce more pizza, we have to give up some spaghetti. Okay, yes. And here, every point in these areas, that means every point lies under this curve. That is the point we can be attainable. Okay, and every point upper this curve, that is the point is unattainable. Okay. Chúng ta thấy như thế này. Đây là cái đường giới hạn khả năng sản xuất khi chúng ta nghiên cứu cái nền kinh tế có hai cái loại hàng hóa là spaghetti và pizza. Với một cái lượng nguồn lực cố định và công nghệ sản xuất không đổi, thì chúng ta thấy rằng là nếu như tất cả nguồn lực của nền kinh tế dồn vào để chỉ sản xuất spaghetti thôi thì cái lượng spaghetti sản xuất được tối đa là 200 đơn vị. Trong khi đó thì không có một ít pizza nào được làm ra. Còn nếu chúng ta dùng toàn bộ nguồn lực của nền kinh tế chỉ để sản xuất pizza thì sẽ làm được 40 đơn vị pizza nhưng mà không làm được đơn vị nào spaghetti cả. Đấy. Và chúng ta vẽ được một cái đường cong này. Cái đường cong này nó là cái đường cong giới hạn khả năng sản xuất. Và khi chúng ta dịch chuyển theo cái đường cong này, như theo cái hướng như thế này, thì có nghĩa là chúng ta muốn sản xuất thêm pizza thì chúng ta phải từ bỏ hoặc phải hy sinh một số cái spaghetti. Cứ như thế. Thế mà chúng ta thấy rằng là tất cả các điểm nằm ở cái vùng bên dưới cái đường cong này là những điểm có thể đạt được, tức là nói lên cái khả năng sản xuất có thể sản xuất được. Đó. Còn tất cả những cái điểm nằm bên trên, bên ngoài cái đường cong này là những điểm không thể sản xuất được. Ví dụ như chúng ta lấy một cái điểm XY này chẳng hạn, thì nó nằm ở bên ngoài khả năng sản xuất của nền kinh tế, không thể đạt được. Nền kinh tế không thể đạt được những điểm nằm ở bên ngoài đường cong. Nền kinh tế chỉ đạt được những điểm nằm ở bên dưới, bên trong cái đường cong này thôi. Hãy lưu ý như thế. Đấy là đường giới hạn khả năng sản xuất là như vậy. Okay. Now we study another question. What's the effects of an improvement in the technology for producing spaghetti? What's the effects of an improvement in the technology for producing spaghetti? Yeah. It's affects an improvement in spaghetti technology. Okay. The curve shifts. Okay. Yes. First of all, if we use all the resource of the society to produce spaghetti, the amount of spaghetti can be produced with important improvements in technology is higher than that later, okay? That's before. Now,
Another question: what's the effect of an increase in total resource? What's the effect of an increase in the total resource? That means that we have more resource, more inputs to produce spaghetti and pizza. Yeah. Okay. So the production possibility is higher. Production possibility of society is higher. Okay. Higher. Yes. Now, boys, inside the production possibility curves are inefficient. For any points inside the there corresponds some points that represents more production of both. Note that while the points on the PPC curves efficiency, we cannot say at this time whether some are better for society than others. Okay. Người ta nói như thế này. Chúng ta đã nói rằng là các cái điểm nằm trên cái đường cong này và bên trong cái đường cong này là những điểm mà nền kinh tế có thể đạt được. Nhưng mà chỉ có những điểm nằm ở trên cái đường cong này, nằm trên đường cong này thì mới là điểm nó cho thấy nền kinh tế đạt hiệu quả nhất. Đấy, đạt hiệu quả nhất. Còn những điểm nằm ở bên trong cái đường cong này, trong cái vùng này thì đều là những điểm mà nền kinh tế không đạt hiệu quả. Bởi vì tại bất cứ một điểm nào ở bên trong cái đường cong này thì chúng ta đều có thể tìm được một cái điểm khác mà nền kinh tế đạt được, mà nó làm cho cái sản lượng của nền kinh tế là cao hơn. Đấy. Tôi nói ví dụ như là chúng ta lấy cái điểm góc của cái hình chữ nhật này là một điểm nghiên cứu chẳng hạn. Nếu nền kinh tế chỉ đạt sản lượng ở cái điểm góc này, đấy, tức là spaghetti chỉ đạt được 100 đơn vị và pizza chỉ đạt được 20 đơn vị thôi, thì đây không phải là điểm tối ưu hay không phải là điểm hiệu quả của nền kinh tế. Bởi vì sao? Bởi vì nền kinh tế có thể đạt được cái điểm khác hiệu quả hơn. Đó là điểm chúng ta kéo thẳng đến cái đường này lên đây chẳng hạn, đến đây. Đó. Cái điểm này sẽ mang lại hiệu quả hơn ở cái chỗ là pizza thì đạt được 20 đơn vị, nhưng mà spaghetti có đạt được tới gần 200 đơn vị, lớn hơn 100 đơn vị trước đây. Đó. Đấy. Hoặc ngược lại, ở đây, ở cái điểm này chúng ta kéo thẳng ra đây, chúng ta sẽ thấy rằng điểm này nó cho thấy là lượng spaghetti được giữ nguyên, nhưng mà lượng pizza là được lớn hơn nhiều so với cái điểm này, đúng không? Đấy, cho nên là tất cả các điểm nằm ở bên trong khu vực này, là trong cái đường giới hạn sản xuất này, thì đều là nền kinh tế không đạt hiệu quả. Chỉ những cái điểm nằm bên trên, nằm trên cái đường cong này thì mới là những điểm mà nền kinh tế đạt được hiệu quả. Tuy nhiên ấy, thì là nền kinh tế lựa chọn điểm nào trên cái đường cong này thì nó còn tùy thuộc vào từng cái tình trạng cụ thể, chứ không phải thích lựa chọn điểm nào cũng là tốt. Đấy là người ta lưu ý như vậy thôi. Ok. Now we study the concepts of opportunity cost. Opportunity cost. This is a very, very important concept in economics. Opportunity cost, chi phí cơ hội.
There are many ways. There are many ways to show the concepts of opportunity cost. The opportunity cost of doing something is what you must give up in order to do it. Okay. What you must give up in order to do it. Okay, it's very difficult to understand. Now, the cost of a pizza is what you must give up to consume it, which in this case is easily computed in money. The cost of a pizza is what you must give up to consume it. In this case, it's easily computed into money. And the cost of a college education includes both money and other foregone alternatives. For example, the cost of a year at New Share includes not only tuitions and books, but the income you could have earned working on a full-time job. The cost of attending Lagna's baseball games includes the values of the time you could have spent studying economics. Okay. Cái chi phí cơ hội là nó là cái chi phí mà được tính đến tất cả những cái yếu tố liên quan đến cái việc sử dụng nguồn lực. Sử dụng nguồn lực. Người ta nói ví dụ như là cái chi phí, tức là nó là một cái chi phí nó có tính chất là trừu tượng một chút. Và nếu như mà nói về công tác kế toán ấy, thì cái chi phí nó chỉ được đo đếm bằng tiền, bằng hóa đơn chứng từ. Nhưng mà trong kinh tế thì người ta phải tính đến những chi phí vô hình nữa, những cái chi phí mà không thể hiện bằng hóa đơn chứng từ, những cái chi phí mà người ta phải hy sinh, thì người ta phải tính hết lên. Cho nên là khi tính chi phí cơ hội là nó tính đến những cái vấn đề như vậy. There are many ways to assess opportunity cost. For example, here, opportunity cost refers to the cost of using resource. When we use a resource, we have to take account to the opportunity cost. Opportunity cost equal economics opportunity lost. Okay, and opportunity cost is the values of the next best alternatives forgone as the reasons of making decisions. And opportunity cost is the values of the next best alternatives use of any resource when we think about put it into using. Ở đây người ta hay nói vấn đề là cái chi phí cơ hội, nó là cái lợi ích mà chúng ta phải hy sinh một cái cơ hội này để chúng ta lựa chọn một cái phương án khác trong vấn đề sử dụng nguồn lực. Hiện tại đây là chi phí cơ hội. Ví dụ đơn giản như thế này, người ta nói là chi phí cơ hội tức là liên quan đến câu chuyện sử dụng nguồn lực mà nguồn lực là nguồn lực khan hiếm, chúng ta nói rồi. Nó đơn giản, ví dụ như là đối với cá nhân một con người thì thời gian là một cái loại nguồn lực khan hiếm và quan trọng nhất. Rõ ràng là nếu anh dùng thời gian vào việc này thì anh phải hy sinh việc khác. Đấy. Nếu như chúng ta thấy rằng là chúng ta dùng thời gian cho việc đi học thì chúng ta phải hy sinh cái lợi ích của cái việc dùng thời gian để kiếm tiền. Đấy. Nếu chúng ta không đi học thì một ngày chúng ta có thể kiếm được 500.000, ví dụ như thế. Nhưng mà rõ ràng là chúng ta đi học
thì chúng ta phải hy sinh mất cái 500.000 đó. Mặc dù nó không phải là tiền chúng ta bỏ ra, nhưng mà nếu như chúng ta dùng thời gian để kiếm tiền, chúng ta sẽ kiếm được cái đấy. Thì bây giờ chúng ta lại không dùng thời gian đi kiếm tiền, mà chúng ta dùng thời gian để đi học, cho nên chúng ta phải hy sinh cái 500.000 một ngày. Vậy thì cái 500.000 một ngày đó chính là chi phí cơ hội của việc đi học. Chi phí cơ hội của việc đi học. Đấy. Điều đó có nghĩa rằng khi chúng ta tính chi phí cho việc đi học thì ngoài cái việc chúng ta phải tính đến tiền học phí, tính đến tiền giấy bút, tiền mực, vân vân, thì chúng ta còn phải tính đến cái 500.000 mà chúng ta, mà đáng lẽ chúng ta sẽ kiếm được nếu chúng ta không đi học. Đấy. Thì trong kinh tế, khi tính toán chi phí là người ta nói đến vấn đề như vậy, lưu ý như thế. Thế thì ở đây nó có câu chuyện là cái việc sử dụng nguồn lực khan hiếm ấy là không phải nó chỉ có 1-2 phương án sử dụng nguồn lực khan hiếm, mà nó có rất nhiều phương án sử dụng nguồn lực khan hiếm, hay nó khác đi, có rất nhiều cơ hội sử dụng nguồn lực khan hiếm. Đấy. Ví dụ thời gian của chúng ta có thể sử dụng để đi học, đấy là một cơ hội. Chúng ta có thể sử dụng để kiếm tiền, đấy là một cơ hội. Và chúng ta có thể sử dụng thời gian đó để giải trí, đi xem bóng đá, đi xem phim, đấy là một cơ hội, đúng không? Có rất nhiều cơ hội. Đấy. Ngay cả cơ hội sử dụng thời gian để kiếm tiền thì cũng có nhiều phương án để kiếm tiền. Có phương án một ngày kiếm được 500.000, có phương án một ngày kiếm được 600.000, vân vân. Như vậy có nghĩa là việc sử dụng thời gian là sử dụng nguồn lực khan hiếm, nó có rất nhiều phương án hay rất nhiều cơ hội khác nhau. Nhưng mà rõ ràng cái quyết định cuối cùng là chúng ta chỉ sử dụng một phương án thôi, chỉ sử dụng một cơ hội thôi. Đấy. Vậy thì cái việc ra quyết định sử dụng nguồn lực khan hiếm cho một cơ hội này, có một phương án đấy, thì phải tính đến chi phí cơ hội của nó. Vậy thì những cái lợi ích của những phương án nào mà chúng ta phải từ bỏ ấy, được dùng làm chi phí cơ hội cho cái phương án được lựa chọn. Đấy. Thì người ta mới có cái định nghĩa ở đây là opportunity cost is the values of the next best alternative. Use of any resource when we think about putting it into use. Ok. Như vậy, người ta sẽ lấy cái lợi ích của cái phương án bị loại cao nhất để dùng làm cái chi phí cơ hội cho việc lựa chọn phương án. Đấy, lưu ý như vậy. Thì cái câu này ý cô nói là như thế. Okay. Now, we have an examples of opportunity cost here. For example, we have a house at a good location. Okay, we have a house at a good location, and here, how is the resource? How is the resource? And we consider, you consider the using this house, okay? And we have a project. That we have open a shop. We use how to open a shop, and we ourselves runs this shop. Okay, and for this project, we calculate that the monthly revenue is $40,000. Okay, monthly revenue is $40,000, and monthly cost for run the shops, it's $25,000. Okay, so the difference between revenue and cost is the profit. We have the monthly
profit is 15,000 US dollar. Okay, that's the project. That process to open the shop. Okay. Now, if we do not open the shop, we do not take the projects. You rent the house. Okay. If you rent the house, you can earn monthly rent of 20,000 US dollar. So we say that the opportunity cost of the using the house to open the shop is $20,000. Okay, because here there are two alternatives. The first alternative, we open a shop and running it. Okay, and another alternative is we rent the house. Okay, and now we consider to make the decisions of open a shop. So the benefits we could earn from the rent alternatives is the opportunity cost. Is the opportunity cost for the alternatives of open a shop. Okay, because if we rent, we can earn monthly rents of 20,000 US dollar. So the 20,000 US dollar is the opportunity cost of the alternatives to open a shop. Okay. And now we calculate on the standpoints of the economists. Now, profits calculated without opportunity cost. Profits calculated without opportunity cost is 20,000 minus 40,000 minus 25,000. Okay, revenue minus cost, production cost. Revenue minus production cost. We get 15,000 US is the profits, and we call this the accounting profits. Lợi nhuận kế toán. Okay, profit là lợi nhuận. Accounting profit đó là lợi nhuận kế toán. Now, profit calculated with opportunity cost. 40,000 minus 25,000 plus 20,000 is minus 5,000 US dollar. Okay. Now here is the revenue and minus the number in inside the bracket is the economic cost. Economic cost includes production cost and opportunity cost. Okay, so revenue minus economic cost, we get the economic profit, lợi nhuận kinh tế. Ok, nào chúng ta phải hiểu là ở đây là chúng ta lấy doanh thu này, chúng ta trừ đi chi phí bao gồm cả chi phí sản xuất và cả chi phí cơ hội. Vậy thì tất cả các chi phí này chúng ta gọi đó là chi phí kinh tế. Nó khác với cái chi phí ở đây. Đây chỉ là chi phí kế toán thôi, đó là chi phí sản xuất, chi phí kế toán thôi. Còn đây là chi phí kinh tế. Doanh thu trừ đi chi phí kinh tế, chúng ta nhận được là lợi nhuận kinh tế. Ok, economic profit, lợi nhuận kinh tế. Thế trong trường hợp này, lợi nhuận kinh tế là âm. Lợi nhuận kinh tế là âm. Đấy. Như vậy chúng ta thấy rằng lợi nhuận kế toán thì là số dương khá lớn là 15.000.
trong khi lợi nhuận kinh tế lại là số âm. Vậy thì câu chuyện ở đây đặt ra là chúng ta cần phải ra quyết định xem có nên mở cái cửa hàng này không. Thì chúng ta căn cứ vào đâu? Để ra quyết định thì chúng ta căn cứ vào cái lợi nhuận kế toán này, hay chúng ta căn cứ vào lợi nhuận kinh tế này? Thì rõ ràng câu trả lời là chúng ta phải dựa vào tính toán lợi nhuận kinh tế để ra quyết định, chứ không thể dựa vào tính toán lợi nhuận kế toán để ra quyết định được. Đúng chưa nào? Cho nên tất cả các cái quyết định kinh tế là ra quyết định dựa trên quan điểm của nhà kinh tế, nó khác với quan điểm của nhà kế toán. Quan điểm của nhà kế toán thì chỉ tính toán dựa trên số thực, dựa trên hóa đơn chứng từ. Nhưng quan điểm của nhà kinh tế thì ngoài cái việc dựa trên số thực, dựa trên chứng từ, người ta còn phải tính đến các chi phí cơ hội nữa, hoặc là các cái lợi ích khác để ra quyết định. Đấy là cái khác biệt giữa quan điểm của nhà kinh tế với quan điểm của nhà kế toán là như vậy. Okay. Now we return to PPC production possibility curves. The production possibility curves can show opportunity cost. Suppose you at some points on production possibility curves. Then suppose you want to consume one more pizza. The opportunity cost of one more pizza is the amount of spaghetti you must give up in order to get it. And note that this opportunity cost is equal to minus the slopes of the PP's possibility curves. Here, we look at the graphs of production possibility curves of spaghetti and pizza. In the society, there are two kinds of production: is spaghetti and pizza, as we know. And here is production possibility curves of the society. Okay. And now suppose that we stand on this point, okay? And this point we produce nearly 200 units of spaghetti and more than 20 units of pizza, okay? And now, if we want to produce more pizzas, that means that we'll move from this point to this point, okay? Move from this point to this point to produce more pizza here, from here to here, okay? We have to give up some amounts of spaghetti, okay? We have to give up amounts of spaghetti from here to here, okay? So the amounts of spaghetti we give up to produce more pizza, that is the opportunity cost to produce more pizza, okay? And here they say that the opportunity cost of one more pizza, the opportunity cost of one more pizza is the amount of spaghetti you must give up in order to get it, okay?
Now, opportunity cost increase as more of a good is produced. Not only does more pizza mean less spaghetti, but each additional pizza costs more than the one before it. This idea shows up as a PPC cups being concave to the original. Ở đây người ta muốn nói cái gì ạ? Ở đây người ta muốn nói rằng là cái chi phí cơ hội là ngày càng tăng khi mà chúng ta ngày càng muốn sản xuất nhiều hơn cái sản phẩm mà chúng ta đang xem xét. Ví dụ như là khi mà cái lượng sản xuất pizza đã nhiều rồi mà chúng ta muốn sản xuất thêm một đơn vị pizza nữa thì cái lượng spaghetti phải hy sinh sẽ lớn hơn so với trước đó. Đấy. Cho nên ta nói là not only does more pizza means less spaghetti, but each additional pizza costs more than the one before it. Đấy. Chúng ta ý vào đây như thế này. Khi chúng ta muốn tăng sản lượng pizza, ví dụ chúng ta bắt đầu từ cái điểm gốc này, là chúng ta dồn toàn bộ nguồn lực của xã hội để sản xuất spaghetti. Bây giờ chúng ta bắt đầu muốn sản xuất pizza và chúng ta tăng dần cái lượng pizza muốn sản xuất, thì chúng ta phải giảm bớt nguồn lực từ sản xuất spaghetti để sang sản xuất pizza. Đó. Như vậy thì cái lượng spaghetti mà giảm đi để sản xuất thêm pizza, chúng ta gọi đấy là cái chi phí cơ hội của cái việc sản xuất thêm cái pizza. Nhưng mà ở giai đoạn đầu ấy, chúng ta chỉ cần giảm một lượng spaghetti rất nhỏ thì chúng ta đã sản xuất thêm được một đơn vị pizza rồi. Đấy. Thế nhưng mà chúng ta càng dịch chuyển sang bên phải này, khi mà cái lượng spaghetti, lượng pizza đã đạt đến lớn rồi, chúng ta vẫn tiếp tục sản xuất tăng thêm một lượng pizza nữa ấy, thì cái lượng spaghetti phải hy sinh là lớn hơn. Có nghĩa là như thế này, có nghĩa là cứ muốn sản xuất thêm một cái đơn vị pizza nữa thì cái chi phí cơ hội cho cái việc sản xuất thêm một đơn vị pizza đó sẽ lớn hơn so với chi phí cơ hội của cái việc sản xuất thêm một đơn vị pizza trước đó. Đấy, cái quy luật nó là như vậy. Cho nên là chúng ta thấy cái đường giai đoạn sản xuất nó là đường cong lồi, là lý do như vậy. Đường cong lồi là lý do như vậy. Thế thì ở đây là cái câu chuyện là vậy giải thích tại sao đường giai đoạn sản xuất là đường cong lồi. Hay nó khác đi là cái sự đánh đổi giữa việc hy sinh sản xuất hàng hóa này để ưu tiên sản xuất hàng hóa kia, nó theo cái quy luật là chi phí cơ hội tăng dần. Là vì sao? Bởi vì chúng ta có thể giải thích một cách nôm na như thế này. Ban đầu khi tất cả nguồn lực của xã hội được dành cho sản xuất pizza thì chúng thấy là nguồn lực để sản xuất pizza nó bao gồm tất cả các cái nguyên vật liệu, rồi con người, Đấy. Thế bây giờ chúng ta chỉ nói riêng con người thôi, ví dụ là riêng con người thôi ạ, tất cả các con người đều dồn vào pizza. Đấy. Thế bây giờ khi chúng ta phân bổ nguồn lực con người, một phần để sản xuất spaghetti, còn một phần tách ra để sản xuất pizza. Đấy. Thì giai đoạn đầu bao giờ chúng ta cũng chuyển những cái người mà thành thạo sản xuất pizza để sang sản xuất pizza. Đó.
chứ không thành thạo trong sản xuất spaghetti. Đấy. Do đó ở giai đoạn đầu, cái sản xuất pizza, cái sản lượng sản xuất pizza hay năng suất sản xuất pizza là tăng lên cao, là rất cao, trong khi cái năng suất sản xuất spaghetti là giảm không đáng kể, cho nên cái lượng của spaghetti làm ra giảm rất nhỏ, trong khi lượng làm ra của pizza tăng rất lớn. Đấy. Nhưng chúng ta thấy đến đây, đến cái giai đoạn này chẳng hạn, đó, chúng ta thấy rằng đường cong nó dốc xuống như thế này là rất nhanh, là như thế này là bởi vì sao? Bởi vì lúc này chúng ta đã dồn hầu hết cái nguồn lực sang sản xuất pizza, rồi. Đấy. Thế bây giờ cái số nguồn lực còn lại để sản xuất spaghetti là những người thành thạo trong sản xuất spaghetti. Bây giờ chúng ta chuyển họ sang sản xuất pizza thì cái lượng spaghetti phải hy sinh là giảm lên rất lớn, trong khi cái lượng pizza tăng lên thì rất nhỏ. Bởi vì cái lực lượng này họ chỉ thành thạo trong việc sản xuất spaghetti thôi, chứ không thành thạo trong sản xuất pizza, cho nên năng suất họ tạo ra trong sản xuất pizza rất nhỏ, trong khi năng suất họ tạo ra trong sản xuất spaghetti lại rất lớn, mà lại không để cho họ làm spaghetti. Vì vậy cho nên lượng spaghetti giảm đi rất nhanh, trong khi lượng pizza tăng lên rất chậm. Đấy. Thì chúng ta sẽ giải thích cái cơ sở khoa học của nó là như thế. Cái này cũng rất khó để phân tích, để nói kỹ và nói sâu bằng tiếng Anh, cho nên tôi phải dùng tiếng Việt để giải thích, để các bạn hiểu bản chất của vấn đề là chính. Ok. Thông thường thì cái đường Z khả năng xuất là đường cong, như chúng ta đã nói, đường cong rồi. Nhưng mà để cho cái mô hình của chúng ta nghiên cứu cho nó đơn giản, nó dễ hiểu ấy, thì người ta sử dụng cái đường thẳng để nghiên cứu. Đây là một cái cách thể hiện khác của cái đường Z khả năng sản xuất. The opportunity cost of more pizza is a constant. Nếu như chúng ta dùng đường Z khả năng sản xuất là cái đường thẳng, thì cái đường thẳng này có độ dốc không đổi, cho nên là cái chi phí cơ hội của cái việc sản xuất thêm pizza là cố định. Đấy. Và chúng ta sẽ sử dụng cái này để nghiên cứu ở phía sau, để nó đơn giản hóa vấn đề cho nó dễ hiểu. We will use the production possibility curves that are straight lines that have a constant opportunity cost to illustrate some important economic principles. Okay. We will use the production possibility curves that are straight lines to illustrate some important economic principles. Okay. And now we study another definition of in economics. It's a sunk cost. We have understood the concepts of opportunity cost, and now we study another concept of cost, that is the sunk cost. Sunk cost có thể hiểu dịch nó là chi phí chìm. Sunk cost unrecoverable past expenditures. This cost should not be taken into account when determining whether to continue a project or abandon it.
because they cannot be recovered as a waste. The cost incurs in the past, okay? The cost incurs in the past, and now you cannot recover it. We cannot recover it, and it does not influence on the making decision whether to continue a project or abandon it, because they cannot be recover now. That is a sunk cost, CP. Okay, đó là một cái chi phí đã xảy ra, đã bỏ ra trong quá khứ rồi mà không thể lấy lại được, nhưng mà nó lại không tác động, không ảnh hưởng gì đến cái việc mà xem xét ra quyết định ở hiện tại. Okay. When you pre-order non-refundable and non-transferable movie tickets, the price of the ticket becomes a sunk cost. Okay, this example of sunk cost. This example is a simple example of sunk cost. When you pre-order a non-refundable and non-transferable movie tickets, the price of the ticket becomes a sunk cost. Even if you decide that you would rather not go to the movie, there is no way to get back the money you originally paid. Okay, therefore, the sunk cost of the tickets should not be taken into account when making decisions of whether or not to actually go to the movie. Okay, because we paid for the tickets in the past, and now we consider whether to go to the movie or not. So, because the ticket is non-refundable or non-transferable, to get back the money. So the ticket is the money we use the buy ticket is the sunk cost, because we do not take into account when we making decision. So whether to go to the movie or not, that is a sunk cost. Another example here, building a project power plant has spent $20 million, and the values at present. The value at the present is zero because it is incomplete. It is incomplete. No sales or recovery is feasible. And now there are two alternatives to be considered. The first alternative is the plan can be completed for an additional $10 million. And alternative two, the plan can be abandoned and a different facility will be built for $5 million. Okay, now we have to make decision to select the alternative here. We select the alternative one or alternative two. It should be obvious that the second alternative is the more rational decision. Okay, alternative two is the more rational decision, even though it represents a total loss on the original expenditures of $20 million. Okay, but if decision makers are irrational or have wrong incentives,
wrong incentives. The first alternatives may be chosen to avoid the appearance of a total loss. Okay? Okay. If we choose the first alternatives, the total cost for the project is 20 plus 10 million. That means that is the 30 million. Okay? But if we select alternative 2, the cost only 20 million and 5 million. That means it is 25 million. Okay? So the alternative 2 is more rational decision. But some makers may be irrational, or maybe they have the wrong incentives. For example, politicians and managers, okay, they will choose the first alternative. Okay, tức là những cái người này về không hợp, về thiếu cái sự tính toán hợp lý, hoặc là quan trọng ở đây là họ có những động cơ không đúng đắn, họ những động cơ sai trái. Ví dụ như là họ muốn che lấp cái lỗi trong quá khứ của họ đã xảy ra, thì họ lại chọn phương án 1 để tiếp tục cái dự án giang dở này, và như vậy tổng chi phí sẽ rất lớn so với nếu tâm tận phần 2. Thì cái 20 triệu này nó là cái chi phí chìm, không nên đưa vào để xem xét so sánh chọn phương án trong trường hợp như thế này.